Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh hẹ nè. Bánh hẹ với lớp vỏ bột có độ dai, mềm, bên trong thì như hẹ thịt. Bánh này thì mình luộc hoặc là mình hấp hoặc là mình chiên đều rất là ngon luôn. Như hẹ thì nó thơm thơm, hòa quyện với cái bột dai dai dẻo dẻo. Thì mời các bạn cùng xem cách làm nha. Ở đây mình chuẩn bị là 70g bột năng hay là bột mì tinh, 100g bột gạo thì bột gạo mịn hay là bột gạo hạt đều được, 30g bột nếp giúp cho vỏ bột nó có độ dẻo hơn, 100g thịt nạc mình đã xay ra rồi, và đây là mình dùng 150g hẹ nha, thì khoảng một nắm tay á, các bạn rửa cho nó sạch, chút xíu muối, và với 200g bột thì mình dùng 250ml nước. Rồi bây giờ pha bột luôn. Các bạn cho hết lần lượt 3 loại bột vô. Ở đây là 200g. Cho muối vô luôn nha. Mình sẽ cho nước nguội, cho vô trực tiếp luôn. Khuấy bột cho bột nó hòa tan. Mình thấy cái cách này á, cái vỏ bột của mình để nguội bánh vẫn ngon á. Khuấy cho hòa tan hết rồi mình để đây cho bột nó nở 15 phút. Bây giờ thì mình đi tước hẹ ra. Hẹ này á, mình đã rửa cho nó sạch rồi á. Tước ra mình sẽ lấy hết cái phần thân và gốc luôn. Cái gốc nó rất là ngọt á. Mình tước xong rồi mình sẽ cắt cho nó nhuyễn. Mình cắt đừng có cắt to quá nha, tại chút mình cuốn vô nhân á. Cắt nhỏ nhỏ hạt lựu. Xong rồi mình để qua bên cái tô nè. Các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng canh dầu hào. Đây là cái dầu hành nè, mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu hành hoặc là dầu tỏi cũng được. Rồi trộn đều lên để cho cái hẹ nó ngấm gia vị nha. Trộn xong mà mình đi xào luôn. Cho vào 2 muỗng canh dầu ăn, mình phi thơm cái phần tỏi này. Khi tỏi đó vàng thơm rồi các bạn sẽ lấy phần thịt mình cho vô xào. Thịt này á, thì mình dùng thịt nạc vai heo hay là nạc dăm nha. Xào cho thịt săn thơm các bạn sẽ cho hẹ vô. Cho hẹ vô là mình chỉ cần xào sơ thôi à, không có cần xào đến khi hẹ nó chín đâu. Xào cho nó thơm sơ thôi. Rồi mình cho vào đây thêm chút xíu tiêu xay nữa. Rồi bây giờ sẽ tắt bếp, các bạn xóc đều cho nó thơm tiêu. Quay trở lại bột mình để 15 phút, bây giờ các bạn sẽ rây nó lại nha, cho nó mịn á, nó không có bị lợn cợn ốc trâu. Cái phần ở bên dưới nó còn hơi lợn cợn nè. Rây cho nó mịn xong rồi mình bật bếp lên với lửa nhỏ. Các bạn sẽ khuấy đều để cho phần bột của mình được lấy trùng á. Mình khuấy liên tục nha. Bây giờ thì bột có hiện tượng hơi đặc đặc ở bên dưới rồi nè. Các bạn vẫn tiếp tục khuấy cho nó đặc sệt luôn. Nó đặc lại thì mình khuấy đến khi nào mà nó tụ thành một khối dẻo là được, không còn bột ướt nữa. Đây bây giờ nó thành một khối rồi nè. Rồi bây giờ các bạn tắt bếp nha. Mình sẽ cho nó ra cái mặt phẳng cho nó nguội bớt một chút xíu. Sau khi bột nó nguội bớt rồi thì mình hãy đi nhồi, tại vì còn nóng cũng khó nhồi lắm. Mình nhồi cho nó dẻo lại. Rắc thêm một chút xíu bột năng nữa. Nhồi cho nó dễ hơn á, có bột nó sẽ dẻo mịn. Mình nhồi chút xíu à, khoảng chừng 3 phút thôi là nó dẻo à. Các bạn sẽ chia bột nha. Mình sẽ chia ra những cái viên nhỏ nhỏ để mình gói cái bánh cho nó vừa thôi, đừng có to quá. Chia ra xong hết rồi thì các bạn sẽ lận từ bên ngoài vô trong để cho cái bề mặt ở bên ngoài của viên bột nó láng hơn. Thì chút nữa mình cán ra cái bột của mình nó láng. Rồi mình nhớ lót thêm chút xíu bột năng ở bên dưới nha, cho nó đừng có bị dính á. Và làm tương tự cho đến hết. Mình làm xong hết rồi thì bây giờ mình sẽ ấn dẹp nó xuống. Các bạn làm cái bước này á để cho bột của mình chút nữa cán á, nó dễ hơn, nó không có bị co bột và bột nó nhanh mỏng nữa. Mình ấn cho nó dẹp xong rồi mình để qua một bên và mình làm tiếp những cái viên bột còn lại. Cũng ấn dẹp vậy nè, cho bột á, nó đàn hồi hơn. Xong rồi bây giờ mình sẽ cán.
Làm vậy á, thì bột nhanh lắm các bạn, mình cán nó nhanh mỏng. Còn nếu các bạn cán trực tiếp luôn không cần ấn dẹp cũng được, nhưng mà bột nó sẽ dễ bị co lại á, nó hơi khó một chút xíu. Rồi bây giờ cái viên bột nào mình cán trước thì mình sẽ đi quấn gói bánh trước. Mình sẽ múc một muỗng nhân vô. Các bạn sẽ túm nó lại nha. Xong rồi cái mình ép chặt cái mép bánh vậy nè. Bột nó dẻo, làm cũng dễ lắm. Vậy là xong rồi nè. Chỉ cần cho cái mép nó dính lại với nhau là được à. Để qua một bên. Rồi mình làm tiếp cái bánh thứ hai. Cho phần nhân vô giữa, các bạn chỉ cần túm nhẹ là nó dính. Giống như là mình làm bánh xiết vậy đó. Rồi xong rồi đó. Các bạn làm tương tự cho đến hết bột. Làm xong hết rồi thì tổng cộng mình được bao nhiêu bánh nè. Các bạn sẽ chất vô trong cái nồi. Các bạn nhớ chừa hơi nước á, cho nó bốc lên thì bánh nó mới chín nha. Rồi bây giờ mình sẽ đem bánh đi hấp. Bánh này thì mình sẽ hấp trong vòng 10 phút với lửa vừa, tính từ lúc nước sôi. Sau 10 phút thì bây giờ bánh nó chín rồi đó. Các bạn thấy cái bột nó trong nè, nó ló ra được cái phần nhân á, là bánh nó chín rồi. Thì mình sẽ quét sơ lên một lớp dầu hành phi hồi nãy á, hoặc là dầu tỏi cho nó thơm nha, và khi nguội cái bánh nó không có bị cứng. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bánh ra. Mình quét vậy thì cái bánh nó cũng bóng hơn nữa. Chất ra dĩa nè. Bên trong á, thì có cái phần nhân hẹ nó màu xanh xanh, phủ ở bên ngoài là một lớp bột trong. Chất ra hết. Bánh này á, thì các bạn có thể ăn cùng với nước tương chua ngọt, hay là nước tương mình xắt thêm vài lát ớt lên. Tại vì gia vị mình nêm cũng vừa ăn rồi, mình chỉ cần chấm vô cho nó hơi đậm vị thêm chút nữa là được à. Rồi bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức bánh hẹ với mình nha. Dai dai mềm mềm nè, bên trong cái hẹ nó thơm, có cái thịt thì nó đậm đà nữa. Mình nêm gia vị nó cũng vừa, nếu mà chấm nhiều quá nó sẽ bị mặn nha. Ăn ngon lắm á. Nếu như mà bạn nào mà chưa có thử qua cái món bánh hẹ này á, thì hãy làm thử nha. Mà cái bánh truyền thống luôn á, thì chỉ dùng hẹ hoàn toàn, nhưng mà mình muốn thêm thịt vô thì mình ăn nó sẽ ngon hơn. Và cái bánh này các bạn không thích ăn hấp thì mình đem chiên vàng hai mặt, mình ăn cũng ngon nữa, nó giòn giòn á. Hoặc là mình đem luộc cho nó nhanh cũng được. Ăn không hết thì cho vào trong tủ lạnh, khi nào ăn đem ra mình hấp sơ lại ăn. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.